Những chú chó cảnh xinh xắn, đáng yêu luôn là tâm điểm của nhiều người yêu thích chó cảnh. Chúng vừa thông minh, vừa dễ thương, lại cực kỳ đẹp. Nếu bạn là người yêu thích những chú chó nhỏ nhắn, thân thiện, thì dưới đây là những lựa chọn cho bạn. Top List sẽ giới thiệu cho bạn 10 loài chó nhỏ nhất và thú vị nhất thế giới. Thứ nhất, chó Chihuahua. Chó Chihuahua là loài chó nhỏ nhất thế giới. Cái tên Chihuahua được đặt theo tên của bang Chihuahua ở Mexico. Giống chó này rất thông minh. Là giống chó sống lâu đời nhất ở châu Mỹ. Chó Chihuahua chỉ có trọng lượng từ 0.9 đến 1.8 kg. Thứ hai, chó sục Yorkshire. Chó sục Yorkshire là giống chó sục có nguồn gốc từ nước Anh. Chó sục Yorkshire sở hữu biệt danh khá vui nhộn là chú chó bỏ túi vì kích thước khá nhỏ của chúng. Ở Yorkshire trước kia, loài chó này chuyên được dùng để bắt chuột trong những nhà máy sản xuất bông vải. Hiện nay, chó sục Yorkshire được nuôi làm cảnh rất nhiều nhờ kích thước dễ mang theo, dễ thích ứng, nhỏ gọn. Thế nhưng, nhược điểm của chú chó này đôi khi chúng cáu kỉnh và hung dữ vô cớ. Chó sục Yorkshire có trọng lượng từ 1,3 kg đến 3,2 kg. Thứ ba, chó Pomeranian. Chó Pomeranian được lấy tên từ địa danh Pomeranian, dùng đất ở Trung Âu ngày xưa, ứng với miền Tây Bắc Ba Lan và Đông Bắc Đức ngày nay. Nguồn gốc của chó Pomeranian là giống Bích cổ xưa. Trước đây những con chó Pomeranian to hơn bây giờ với cân nặng có khi lên đến khoảng 13 kg và được giao cho nhiệm vụ chăn cù. Ngày nay, với vẻ ngoài đáng yêu, dễ thương của mình, những chú chó này được đa số con gái nuôi làm cảnh rất nhiều, trong đó có cả con trai. Chó Pomeranian có trọng lượng từ 1,9 kg đến 3,5 kg. Thứ tư, chó Toy Poodle. Chó Toy Poodle có ngoại hình cực kỳ dễ thương, loài chó đẹp nên thường được dùng làm hình mẫu để làm những chú chó nhân tạo. Xét về việc huấn luyện, chó Toy Poodle rất thông minh, biết vâng lời, dễ huấn luyện và rất nhanh nhẹn. Chó Toy Poodle có trọng lượng từ 6 đến 7 kg.
Thứ 5, chó bốm. Chó bốm được gọi là chó bốm bởi đôi tai chúng có hình dáng giống đôi cánh bốm. Chó bốm có cái đuôi dài, chùm lông phất phơ, luôn cong vuốt trên lưng. Chính vì vậy, chúng còn có tên gọi khác là Spaniel Sóc. Là giống chó thông minh, tình cảm và thích đùa giỡn. Chó bốm có trọng lượng từ 3,6 đến 4,5 kg. Thứ 6, chó bút. Chó bút có tên gọi khác là chú mật sệ. Là giống chó cảnh có nguồn gốc từ Trung Quốc. Chó bút có khuôn mặt nhăn, mõm ngắn và đuôi xoăn. Cơ thể chó bút nhỏ gọn, hình vuông với các cơ bắp phát triển tốt. Chó bút có nhiều màu sắc nhưng phổ biến nhất là màu đen và vàng. Chó bút có trọng lượng từ 6 đến 9 kg. Thứ 7, chó Shih Tzu. Chó Shih Tzu có tên gọi khác là Thạch Sư Quyển. Tên của loài chó này có nghĩa là sư tử, nhưng thực chất chú chó rất dễ mến và không hung dữ. Chó Shih Tzu có nguồn gốc từ Tây Tạng. Chó Shih Tzu có vẻ mặt rất đáng yêu, dịu dàng với bộ lông dài ống ả và bản tính vui tươi. Chó Shih Tzu có trọng lượng từ 4 đến 7,2 kg. Thứ 8, chó Bighorn Rich. Chó Bighorn Rich là chó thông minh, đáng yêu, vui vẻ và hiền. Hiện nay, chó Bighorn Rich được làm chó cảnh và chó trình diễn trong các rạp xiếc. Ngoài ra, chú chó được sử dụng như một giống chó để canh gác. Chó Bighorn Rich có trọng lượng từ 5 đến 10 kg. Thứ 9, chó sụt Boston. Chó sụt Boston có nguồn gốc từ Anh và giống chó đầu tiên đến từ nước Mỹ. Chó sụt Boston có tính cách hoạt bát và rất thông minh. Chú chó này là loài dễ nuôi giữ, dễ thích nghi, không cần tập luyện, chăm sóc nhiều. Bên cạnh đó, chú chó rất dễ huấn luyện, thích bên chủ và thân thiện với mọi người.
chó sụt Boston có trọng lượng từ 4,5 đến 11 kg. Thứ 10, chó Bulldog Pháp. Chó Bulldog Pháp có tên gọi khác là chó bò Pháp. Chó Bulldog Pháp là một giống chó bò, chúng có nguồn gốc từ Pháp nhưng xuất xứ từ Anh. Chó Bulldog vui làm chó cảnh để bầu bạn. Loại chó này được đánh giá cao không những ở bản tính dễ chịu và tính khí chiều mến mà còn sự hoạt bát, lanh lợi nhưng không quá hiếu động. Chú chó này còn bắt chuột rất giỏi. Chó Bulldog Pháp có trọng lượng từ 9 đến 12 kg.